mình là Ngọc Prinny. Sau đây mình xin chia sẻ với các bạn cách mình vẽ một hình chibi. Đây là hình chibi của Yuzura ở trong Boku wa Tomodachi Sukunai. Lúc đầu thì mình cũng đã vẽ phác qua bằng bút bi, mình vẽ nhanh thôi, tầm mấy phút, nên là hình nó còn hơi lem nhem một chút. Thì mình có hướng dẫn vẽ qua nhưng mà không hiểu tại máy yếu quá hay làm sao đó, cho nên là nó bị tắt mất, nên thôi mình bắt đầu luôn bằng đoạn đi nét vậy. Thì ở phía bên tay trái bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng line, cái line nét ý. Bạn tạo một cái layer mới đã, sau đó sẽ dùng cái biểu tượng line nét đó chọn điểm đầu và điểm cuối của một cái nét, sau đó bạn giữ nút Ctrl để kéo qua và kéo lại. Nói chung là uốn dẻo sao cho phù hợp với cả cái hình của bạn. Ở đây thì mình vẽ nét bằng chuột, nên các bạn có chuột thì cứ vẽ thôi. Trước đây thì mình vẽ bằng pad của laptop và mình cũng vẽ y như thế này, không khác gì cả. Đây thì bạn cũng thấy là cái nét này nó cũng tương đối là linh hoạt. Bạn càng chấm nhiều điểm thì hình nó càng cong queo, uốn éo các kiểu như mà bạn thích thôi. Với những cái đoạn mà cần chi tiết một chút thì bạn có thể zoom, phóng to hình lên để có thể nhìn rõ hơn, sau đó vẽ nó cũng chính xác hơn. Tốt nhất là nên vẽ những cái nét mà kiểu nối liền với nhau chứ đừng để cho nó hở, bởi vì về sau mình còn tô màu. Mình đã xong phần đi nét nhưng mà nét nó vẫn còn đang hơi thô đơ, nó chưa có sự khác biệt gì cả giữa các hình. Thì mình tắt cái layer xám lên ban đầu đi và bắt đầu chỉnh sửa những cái chỗ thừa thiếu trong giai đoạn vào, xóa bớt đi bằng công cụ tẩy eraser ở phía góc bên tay trái. Muốn tạo được cái sự dày thanh nét đậm của hình thì các bạn chọn vào cái công cụ pressure. Cái công cụ đấy nếu kéo về bên trái hoặc bên phải nó sẽ cho bạn cái hiệu ứng là nét nó sẽ nhỏ đầu đi hoặc là nó sẽ to dần lên. Mình lên nét thì cũng tùy ý thôi, cũng không biết nói thế nào cả. Mình cứ thấy chỗ nào nhét to đậm vào thì mình cho thôi, còn chỗ nào mình thích thanh thì mình kéo cho nó nhỏ lại. Ví dụ như là một số chỗ đầu sợi tóc chẳng hạn thì mình sẽ làm cho nó bé đi. Bây giờ thì cảm giác hình nó đã đỡ thô hơn một chút và mình đã có một cái hình bản line nét sạch sẽ thì có thể ngồi đổ màu. Ở đây thì mình không có bí quyết gì lắm, chỉ là mình sẽ cho một cái hình mẫu ra, sau đó mình sẽ để một cái layer riêng dùng để pick màu, chọn một cái color pick rồi để ra một cái layer. Màu tóc thì mình để màu đen, màu nơ để màu hồng, váy thì mình để màu xanh lá cây, còn những mắt thì màu tím. Cũng không bắt buộc phải làm cái bước này, chỉ là để như thế thì nó dễ theo dõi, với cả mình cũng không bị quên là mình đã dùng những cái màu gì thôi. Mình thì hay đổ màu bằng cái công cụ là dùng cái công cụ chọn Magic Wand Tool, hình cái que đũa phép hay cái gậy phép gì đấy, thì nó sẽ ở những cái chỗ mà hở ra nó không đổ hết được chỗ nhỏ ấy, thì bạn hãy dùng cái selection tool để thì bạn làm kín hết
hết tất cả những cái vùng trắng trắng còn thừa ra ở cái khoảng mà bạn muốn tô. Sau đó mình sẽ dùng cái công cụ là bucket tool để đổ hết toàn bộ màu nền. Những cái chỗ đậm hơn kia thì là mình để một cái layer mới, dùng chế độ multiply, và mình cứ lên những cái chỗ mà mình thấy cảm giác nó sẽ là một cái khoảng tối. Lên sáng thì mình dùng luminosity. Ở tóc thì mình hay cho thêm một cái quầng sáng sáng ở trên đầu, hay gọi là cái halo, mình cũng không biết gọi là cái gì cả, chắc gọi là hào quang tỏa sáng trên đầu. Tiếp theo thì là vẽ da. Về màu da thì mình hay thiên theo hướng là trắng hồng rạng rỡ, chứ không theo kiểu màu đen nâu gợi cảm khỏe mạnh theo kiểu châu Âu. Mình nghĩ là màu da kiểu nhạt nhạt như thế thì nhạt nhạt hồng hồng trắng trắng nó cũng phù hợp với cả kiểu chibi châu Á như thế này hơn, trông nó cũng dễ thương hơn. Bởi vì mình thích kiểu công chúa nhẹ nhàng hưởng phấn ấy mà. Những cái phần mà mình đổ bóng thì thường là mình cũng để chế độ multiply thôi. Đối với phần má thì mình hay dùng cái airbrush, rồi chọn màu hồng đổ ra, rồi dùng công cụ màu nước watercolor để pha loãng cái chỗ đấy ra cho nó phù hợp với gương mặt. Những cái phần trắng trắng cho má nó phúng phính thì hay dùng cọ cứng rồi vẽ hai cái điểm tròn tròn vào, thế là xong. Mắt thì mình không vẽ phức tạp đâu, mình chỉ vẽ hai cái điểm đen ở bên trong mắt, sau đấy thì vẽ điểm sáng ở mắt cho nó đỡ đơ đơ vô hồn thôi. Cũng không có gì đặc biệt cả. Nhìn một số bạn vẽ bằng cọ cứng thì mình thấy trông cũng hay hay, nhưng mà mình thì thích kiểu lóng lánh sương sa hạt lựu, trông nó mắt tỏa sáng, như là mình hay dùng cọ mềm. Đấy, về cơ bản thì trông gương mặt đấy, em Yozora trông cũng tương đối là xinh xinh dễ thương rồi. Thì trang phục thì mình không giỏi lắm, mình cũng không biết nói thế nào cả, chỉ đổ màu lên trên áo váy rồi tất đầy kiện các kiểu, và tất cả những cái hình tất cả những cái mà mình lên màu ấy thì mình chỉ để một cái layer riêng để tạo độ tối, và một cái layer riêng để tạo những cái khoảng sáng sáng thôi. Ở cái phần váy này thì các bạn có thể chọn những cái texture, cái texture có sẵn ấy, nhưng mà mình thì thấy vẽ chắc nhanh hơn rồi mình cứ vẽ luôn. Một điểm đặc biệt khi mà mình hay vẽ quần áo thì là mình vẽ rất đơn giản và hay sử dụng những cái công cụ kiểu texture mà bạn có thể download trên mạng hoặc là tự mình tạo ra. Ở chỗ này thì mình vẽ hơi méo méo, béo béo, lệch lệch thì mình có sửa lại một chút. Mình có thể vẽ đè lên một chút phần tóc và kéo cái layer đó xuống. Quên mất nói từ nãy đến giờ mình nhớ ra là tất cả những cái layer mà mình tô màu thì mình sẽ để ở phía dưới cái layer line net. Bởi vì khi mà bạn thử kéo cái layer màu phía trên cái layer net ấy, thì sẽ bị kiểu hình hơi lem nhem. Đây. Mình thấy mình vẽ cũng không có gì phức tạp lắm để mà nói. Còn đây, sau khi vẽ xong rồi thì bạn muốn cho một cái background, cái nền ở phía sau, thì đặt cái layer nền ở phía dưới cùng, dưới hình vẽ, sau đó bạn vẽ thôi. Còn một số người thì có thể
thể lấy nền ở trên mạng, nhưng mà mình thì không thích kiểu ở trên mạng lắm, vẽ đơn giản nhưng mà trông ít ra cũng là của mình, không phải đi chôm ở đâu về. Một điều mình rất thích ở Paint Tool SAI đó là những cái phần line nét của mình, cái phần màu đen ấy, bạn có thể dùng công cụ color để chỉnh, để chuyển những cái line màu đen đấy sang màu mà bạn muốn. Chỉ cần chọn color và chọn màu, sau đó bạn bấm vào cái layer và bấm vào cái line mà bạn đã để màu đen ấy, thì nó sẽ tự động chuyển sang cái màu mà bạn muốn. Mình nghĩ là như vậy là xong rồi. Bạn đã có hình chibi của riêng mình, nhân vật trong truyện tranh hay anime, hay là vẽ chính bạn cũng được. Bây giờ chỉ việc xếp vào và đi khoe với các bạn là hình chính chủ thôi. Mình thấy vẽ cũng không khó lắm, chỉ cần bạn bỏ thời gian và công sức ra học tập thì mình nghĩ là không khó đâu mà. Đừng là ăn trộm mình ở trên mạng như một số page lừa đảo hiện nay nhé. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe.